Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một món xôi cúc mặn. Căn bản thì nó cũng y chang như là món xôi cúc chay, chỉ có thêm phần thịt vào thôi. Vì vậy để cái video hữu ích thì mình sẽ bổ sung thêm nhiều phương pháp để cho cái món xôi này ai cũng có thể thực hiện được tùy thuộc vào cái nguyên liệu mà người ta có sẵn. Xôi thì gồm có 3 phần, đi từ trong ra ngoài. Phía trong là nhân thịt, đậu xanh, kế tiếp là vỏ bột và kế tiếp nữa là phần vỏ nếp. Mình sẽ theo cái trình tự đó để thực hiện cái công thức này. Phần nhân thịt thì các bạn có thể để nguyên miếng hoặc xay ra. Hôm nay thì mình sẽ xay. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách mình làm. Đầu tiên là mình sẽ làm dầu hành và hành phi. Thì mình cho một cái cốc hành tím mình đã xắt mỏng ra rồi và một cốc dầu ăn bỏ vô cái chảo từ dầu nguội. Rồi mình cho cái lửa trung bình. Đến khi mà dầu nó nóng lên rồi hành nó vàng, mình vớt hành ra, mình vớt những cái nào mà vàng trước. Rồi mình để dành cái hành đó, lát mình sẽ làm nhân và nấu sôi cũng hành luôn. Và cái nước dầu mình để đó mình nấu. Kế tiếp là mình làm phần nhân thịt và đậu xanh. Nhân thịt thì mình xài 200 g thịt ba rọi, mình bằm hoặc là xay nhuyễn ra. Cho vô nửa muỗng tiêu bột. Rồi 1/2 hoặc 1/3 cái muối. Mình ướp mình để đó trong tủ lạnh. Rồi đậu xanh là mình xài 100 g đậu xanh. Mình có một cái video ngắn để mà các bạn có thể thì xem đó. Còn mình không có chiếu dài với nó. Mình sẽ cho vô 1/3 muỗng cà phê muối. Rồi mình nấu lên chín rồi mình đánh ra. Mình cho vô là 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu hơi nhiều nha. Dầu ăn này là mình đã phi cái nước dầu phi hồi nãy đó. Rồi thịt mình ướp rồi thì mình cũng bỏ vô. Bây giờ là lửa đang ở trong nồi này, lửa là nó đang lửa thấp á. Cho vô cả 2 muỗng canh hành lá. Hành lá thì mình xắt nhỏ ra, xắt nhuyễn ra. Rồi cho vô 1 muỗng canh hành phi. Hành phi này lúc mình vớt thì nó đâu có bị đen vậy đâu. Mình để sao nó nóng á, nó đen luôn. Nhưng mà cũng chưa cháy, nó đang đen tè. Vậy thôi. Mình trộn cho đều. Và tại vì không có dùng bột ngọt, bột nêm thì mình sẵn cái đồ này mình còn dư á. Mình xài cỡ nửa muỗng cà phê. Cái bột này là cũng gọi là better than bouillon base. Nhưng mà xài giống như bột nêm vậy. Để vô cho nó ngon. Tại vì nó có hết hạn sử dụng, nó có hạn sử dụng á. Thành ra mình thay vì bỏ đi để mình xài luôn. Mình đâu có nấu chay nữa đâu. Cho vô nửa muỗng cà phê tiêu xay. Rồi cái lửa trung bình ở dưới đó nó cứ nóng, mình cứ làm đến khi nào mà thịt nó hết màu hồng á. Rồi cái nhân của mình nó khô, mình sờ tay mà nó không còn dính nữa thì mình tắt lửa. Rất là thơm luôn. Rồi thì mình chia nhân ra làm 10 phần. Mỗi phần là 50 g. Mình vo tròn lại. Để đó. Để trong tủ lạnh. Để khi nào mà mình làm bột xong thì mình đem ra mình bọc nhân. Cái tính toán thì dễ thôi. Tại vì mình làm hôm nay là 10 viên. Thì mình dễ tính, ví dụ như là 100 g đậu xanh thì nấu ra cỡ thành 300 g. Rồi mình cộng rồi vô là cỡ 500 chia 10 là mỗi biết là mình biết là 50 g. Rồi bây giờ mình làm phần thứ hai là vỏ bánh. Thì để có lá màu xanh bạn có nguyên tắc là
xôi khúc thì lại xài rau khúc, nhưng mà mình không có rau khúc tới thì mình xài bất cứ cái lá nào xanh được. Hôm nay mình xài cái lá kỷ tử là 40g lá kỷ tử đó, mình đem mình xay với 200g nước, rồi mình lấy ra 200g nước màu xanh. Bột nếp mình xài 200g bột nếp khô. Ở phần gần cuối video mình sẽ nói các bạn làm từ bột nếp ướt. Cho vô là 25g bột gạo, 1/3 muỗng cà phê muối. Nếu mà các bạn không muốn làm bột khô thì xong cái phần bột khô bạn không cần coi cái phần cuối video, bởi vì làm bột ướt nó khó lắm. Nước màu xanh đó thì mình đem bỏ microwave cỡ 2 phút thì nước sẽ ấm lên, mình phải trộn bột được. Trộn bột này cho nó khỏi bị chảy á. Đổ nước vô từ từ đến khi vừa thôi, tại vì có thể là cái bột nó độ ẩm nó khác nhau, nếu mà mình đổ cái vô cái bột nhão là mệt lắm. Tay chân rửa sạch xong rồi thì mình nhồi nó lại một túm lại, trộn cho nên đến khi hết cái bột khô rồi thì mình túm nó lại, mình để bột nghỉ 20 phút. Khi để bột nghỉ thì mình đậy nó lại. Rồi mình chia bột đó, bột vỏ đó cũng làm 10 phần bằng với 10 phần nhân á. Rồi mình lấy cái vỏ mình bọc cái nhân. Trong cái vỏ đó lúc mà trộn bột á thì mình chưa bỏ dầu hành á. Chưa bỏ vô thì bây giờ á mình cứ mỗi viên á mình nhúng vô, mình xong rồi mình nhúng vô cái dầu hành cho nó thơm. Túm nó cũng dễ, tại bột này làm vừa đủ á, nó đủ hơi ấm. Bạn thấy túm cái rạc cái là xong, chứ hôm trước mình túm là mình phải làm cái nắp mình đậy lên. Mà lỡ gặp cái trường hợp như vậy á, bạn bỏ microwave cỡ 10 giây rồi 20 giây rồi, chứ đừng có làm cái rạc mà bỏ vô mà bột mà nó chín một cái là coi như là khỏi làm luôn, nó dính. Tiếp theo phần thứ ba là vỏ nếp. Nếp xài 300g nếp dài, ngâm 1 tiếng đồng hồ, cho vô 1/3 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê dầu hành phi đó, rồi mình sẽ cho vô 100 tới 130g nước xăm xắp như vậy, rồi mình sẽ bỏ vô microwave. Mình bỏ từng 30 giây rồi đem ra mình xới lên. Mình không có đậy nắp nha. Cứ như vậy cho đến khi nào mà nước nó ráo đi như vậy là được. Thì tổng số thời gian là khoảng từ 2 hoặc là 2 phút rưỡi. Mình dùng một cái chảo lớn rồi đổ nước. Cách cái miếng lót đó là 1 cm. Vải mình nhúng nước, mình lót lên cái miếng lót pizza đó. Lấy ra 1/3 nếp mình trải đều lên mặt vải. Nếu mà bạn không có xài chảo, bạn có thể xài sửng bình thường thôi. Thật ra cũng không có cần mà đè, mình chỉ trải ra cho đều thôi. Cái lớp nếp á. Rồi mình sắp viên bột lên. Bạn có thể là mình cho một cái lớp nếp bọc quanh cái viên bột, hoặc là lát mình túm lại sau cũng được. Có nhiều người thì thích nếp một lớp chung quanh, còn có nhiều người thì chỉ muốn xôi bám nhẹ nhẹ chung quanh thôi, tùy mỗi người. Mình có 10 viên tất cả, mình sắp trong cái chừng ở xửng này thì nó cũng còn rộng rãi. Cái lớp nếp còn lại thì mình rải lên phía trên mặt. Rồi mình dùng một cái muỗng silicone đó, mình tém nó lại. Cái tém đi lại là để cho xôi nó dính lên cái viên bột cũng một phần nữa là để cho hơi nước có thoáng, nó có chỗ nó bốc lên để mà cái phần nếp ở trên nó được chín.
và tránh cái phần nếp ở dưới. Mà nếu mà mình để chặt bẹt vậy á, là phần cái hơi nước nó bị kẹt lại phía dưới, là phần nếp ở dưới nhão mà ở phía trên thì bị khô. Xong rồi á, thì mình sẽ đậy thêm một lớp vải ướt ở phía trên nữa. Vải ướt mình để le ra như vậy cho nó giữ hơi lại. Hấp lửa lớn cho đến khi nước sôi. Rồi khi sôi rồi thì mình vặn lửa riu riu xuống. Mình sẽ cho sôi riu riu như vậy 30 phút. Tắt lửa rồi để nguyên không mở nắp, cỡ 10 phút nữa thì nó chín tới bến luôn. Ở phía trên bạn có thể cho rắc hành phi không cũng được. Còn mình có thêm cái nori seaweed này á, nó cũng thơm ngon lắm. Bạn thích thì xài, còn không thích thì chỉ xài hành phi thôi. Đây là kết quả 10 cái viên xôi cúc. Bạn không cần ngâm nếp lâu, ngâm 30 phút tới 1 giờ là được. Mình cho vô cỡ 100 tới 130 nước lá màu xanh và 2 muỗng canh dầu hành. Mình xào thẳng lên bếp luôn. Mình xào kiểu này thì bạn có thể xài màu luôn vô cái nếp, nếu mà thích cái màu xanh cho nếp luôn. Còn nếu mà ngâm nếp 4 tới 6 tiếng hoặc qua đêm á, thì không cần xào trên nếp, bạn chỉ cần trụng nước sôi. Mà khi mà trụng nước sôi nhớ đừng có khoan cái nêm muối hoặc là dầu, nó sẽ trôi đi hết. Mình nêm sau. Bây giờ mình bắt đầu mình làm bột ướt từ nếp ngâm xay. Mình sẽ xài 200g nếp thì mình thu được là 380g bột ướt. Vì bột ướt rồi thì mình không có pha nước nữa, mình cho vô là 25g bột gạo và 1/3 muỗng cà phê muối. Muối biển thì càng tốt. Vì nó đã ướt rồi thành ra, nhưng mà mình cũng phải cần màu xanh cho nên mình vớt cái bọt thôi. Cái phần xanh còn bạn thấy nhìn ở trên ly á, nó ở phía dưới nó tách ra phần nước ở dưới á, thì mình chỉ dùng cái phần bọt ở trên này. Đây là cái lá củ kỹ, khi xay thì nó tách nước như vậy đó. Rồi mình nhồi cho đều. Nếu mà nó bị chảy á, tại vì thường thường bột nếp là phải xài nước ấm mới làm được, nhưng mà cái này là không có chỗ nào mà bỏ nước ấm vô được. Thành ra khi mà nhồi như vậy á, thì nó chảy á, là mình bỏ vô tô, rồi mình bỏ microwave. Microwave bạn bỏ vô cỡ chừng 10 giây, 20 giây thôi, không có đậy nắp. Nếu mà nó chín rồi á, là coi như là không có làm được luôn, nó dính lắm. Còn thịt á, thì bạn có thể thay vì xay thịt á, thì bạn có thể dùng nguyên miếng và bọc lại như vậy. Nhưng mà nó có cái á, là dù mình đã xào thịt trước rồi, thịt nó vẫn cứng. Bởi vì 30 phút hấp á, nó không có đủ thời gian để mà cái thịt nó mềm ở trong cái nhân này. Và nếu mà người lớn tuổi ăn á, thì họ sẽ thấy là thịt cứng. Cho nên cái giải pháp tốt á, là mình xay thịt ra luôn. Video của mình tới đây là cũng như là xong rồi. Mình cũng bổ sung thêm những cái phương pháp làm mà bạn có thể để thực hiện ra cái viên xôi cúc vừa ý. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.